Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, quốc sư Duyên Khang đã chặn đường Mã Gia và người què, những tưởng sẽ có một trận combat này lửa diễn ra, nhưng không, quốc sư đến chỉ để đòi lại đế điệp mà thôi. Thế nhưng trước khi đi, người què đã âm thầm để lại đế điệp cho trung tán đại phu của Duyên Khang Quốc. Hết cách, quốc sư đành để hai người rời đi. Cũng trong lúc này ở Sĩ Tử Cư, Hồ Linh Nhi phát hiện đế điệp mà người què bỏ quên. Sau khi cất thứ này đi, Tầm Mục hóa thân thành Trấn Tinh Quân, niệm câu chú ngữ Udo, mở ra cánh cửa khôn nguyên. Hắn nhìn thấy một không gian bóng tối vô tận và một ông lão chèo thuyền làm người giấy ngựa giấy. Tầm Mục vừa ngó đầu vào, ông lão lập tức dùng đèn lồng chiếu tới, cầu mắt hồn phách của hắn đưa lên thuyền. Trên con thuyền giữa Udo, Tầm Mục phát hiện mình chỉ là hồn phách, còn thân xác vẫn đứng đờ đẫn trước cửa. Hoảng sợ vì bị Đô Thiên Ma Vương lừa, hắn liều mạng nhảy xuống biển bóng tối nhưng lại bị chìm nghỉm trong tuyệt vọng. Trong khoảnh khắc sinh tử, Tầm Mục dùng hồn phách hét lớn câu chú ngữ Udo cổ xưa, một sức mạnh thần bí đáp lại, đưa hồn phách hắn bay ngược trở về thân xác. Lúc bấy giờ Udo phủ quân mới bỏ đi, ông không quên cảnh cáo, cái cửa này là cánh cửa Thừa Thiên Udo, quỷ thần có thể tiến vào, không phải ngươi có thể đi vào. Sống sót trở về, hồn phách Tầm Mục trở nên cứng cỏi dị thường, hắn nhận ra Đô Thiên Ma Vương lừa hắn về cánh cửa, nhưng ngôn ngữ Udo là thật. Vậy là Tầm Mục lập tức dung hợp ngôn ngữ này vào quyền pháp, cải tiến chiêu Nhật chiếu dương hồn không trung luyện của Lôi Âm Bát Thức, tạo ra những cú đấm mang theo nghiệp hỏa, chuyên thiêu đốt linh hồn. Vừa thoát khỏi cửa tử thì tin dữ ập đến, đường chủ Kiếm Đường vội vã mang Lục Thiên Vương đang trọng thương đến tìm Tầm Mục. Lúc này đây, 7 đại thân tang của Lục Thiên Vương gần như bị hủy diệt hoàn toàn. Trước khi nhắm mắt xuôi tay, Lục Thiên Vương nói cho Tầm Mục biết Càn Thiên Vương đã thiệt mạng, có người cầm quần áo của hắn dụ dỗ ông. Kết quả, ông bị chúng mai phục, hung thủ được xác định là Thái tử Thái sư Tôn Nan Đà, đồng thời cũng là quan nhất phẩm triều đình. Dù Tầm Mục dốc toàn lực thi triển tạo hóa Thiên Ma Công để phong ấn hồn phách đang tan rã của Lục Thiên Vương, nhưng vô vọng, thân kiêu đứt gãy, hồn phách sụp đổ, Lục Thiên Vương rốt cuộc không thể trụ nổi mà hóa thành tro tàn ngay trên tay hắn. Đau thương biến thành sát khí, Tầm Mục ra lệnh cho Kiếm Đường điều tra toàn bộ về Tôn Nan Đà, từ gia quyền đến môn phái, hắn giam mình trong Thiên Lục Lâu 2 ngày đêm, nghiên cứu nát bộ linh bảo bất động thiền công của Tôn Nan Đà để tìm kẽ hở. Sau khi nắm chắc phần thắng, Tầm Mục ra lệnh triệu tập 12 trưởng lão và 8 đại đốc cha xứ đến bờ Đồ Giang mai phục. Hắn còn ghé tìm Vệ Dung, nhờ chuyển lời dụ Vệ Quốc Công đến Nan Đà cung xem náo nhiệt. Sau đó Tầm Mục đến Thính Vũ Các, thi triển tạo hóa công hóa thành một thanh niên man tổng vạm vỡ. Hắn dặn dò Phó Khánh Duẫn, Phó đường chủ ngươi ở lại chỗ này, không được vọng động, chờ ta dặn dò. Tay xách Thiên Tràng Tháp, Tầm Mục đơn thương độc mã bước ra khỏi hẻm hoa, tiến thẳng về phía Nan Đà cung. Nan Đà Biệt Cung, nơi vốn được coi là chốn thanh tịnh Hoàng Dương Phật Pháp, thực chất lại là một ổ nhọt được bọc trong lớp vỏ vàng son. Các tăng nhân ở đây chìm đắm trong tủ sắc, tư thông với nữ quyến vương công, còn trụ trì Tôn Nan Đà thì mở một mắt nhắm một mắt vì bận bịu công vụ triều đình. Không lâu sau, Tầm Mục xuất hiện ở Nan Đà cung, hắn tự xưng là Bang Công Thố, vu sĩ của Lâu Lan Hoàng Kim Cung, đến từ thảo nguyên biên ngoại, mang theo Thiên Trảm Bảo Tháp, bảo vật trấn giáo đã mất tích mấy trăm năm của Nan Đà tự. Tầm Mục lớn giọng tuyên bố, chỉ cần ở cảnh giới tương đồng đánh bại được ta thì ta cam nguyện dâng lên bảo vật này. Cạm bẫy đã răng, con mồi lập tức sập bẫy. Hòa thượng Viên Kính, đệ tử thân truyền của Tôn Nan Đà hăm hở lao lên định lập công đầu. Hắn ta thi triển linh bảo bất động thiền công, hóa thân thành Thiên Bảo Đại Phật uy nghiêm, tung ra một chưởng lưu ly ấn với khí thế rời non lấp biển. Nhưng Tầm Mục chỉ đáp trả bằng một cái tát thô bạo. Kết quả, Viên Kính cùng lưu ly giới bất khả xâm phạm bị đập nát vụn thành một đống bùn nhão ngay dưới hố sâu. Cơn ác mộng của Nan Đà tự chưa dừng lại, khi Hòa thượng Viên Thiện nhảy ra kết tội, Tầm Mục chỉ cần nắm tay lại, lôi âm bùng nổ, hồn phách Viên Thiện lập tức tan biến, người đã mất mà thi thể vẫn còn ấm nguyên. Một kẻ khác dùng thiên trượng tấn công, Tầm Mục để mặc trượng đập lên đầu mình rồi lạnh lùng giật lấy vũ khí, xuyên thủng ngực đối thủ cắm xuống đất. Sự tàn bạo và áp đảo của tên man tử khiến Vệ Quốc Công đứng xem phải thốt lên kinh ngạc. Chiêu thức của tên mọi dợ này rất là thô bỉ, thế nhưng tu vi có chút mạnh thái quá rồi. Sự kiện chấn động này đã kinh động đến quan phủ khiến triều đình định can thiệp. Đúng lúc này, Vệ Quốc Công lớn tiếng nói, triều đình thuộc về triều đình, giang hồ thuộc về giang hồ, quy tắc luật bất thành văn này đã ép Nan Đà cung vào thế khó. Bị dồn vào đường cùng, các tăng nhân bắt đầu giở trò. Đầu tiên là Hòa thượng Viên Không tự phong ấn tu vi để đánh lén, nhưng bị Tầm Mục đấm nát xương cốt trước khi kịp trở tay. Cho trận hơn, thiền sư Viên Nguyệt vừa lâm trận đã bung toang phong ấn, dùng tu vi lục hợp thần tàng áp chế hỏng hạ sát Tầm Mục để diệt khẩu. Đáp lại, Mục Tặc hóa thân thành thần dạng đồ bò mình người, con mắt thứ ba nơi mi tâm bắn ra hào quang sắc lẹm, chém bay thủ cấp Viên Nguyệt thiền sư ngay trước mặt đám đông. Đến nước này thì Tôn Nan Đà không thể ngồi yên được nữa, ông ta chính thức lộ diện. Liệu rằng Tầm Mục sẽ xử lý kẻ này ra sao? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.